Mến chào các bạn. Là một người yêu thích thể thao hay là đã từng xem thể thao trên TV, chắc chắn là ai cũng đã từng nghe đến doping. Tuy nhiên, không phải ai cũng nắm rõ được là doping là gì. Vì sao trong tất cả các bộ môn thể thao luôn cấm vận động viên sử dụng doping trong thi đấu? Nào, mình cùng khám phá thử xem nha. Doping là tên gọi chung của tất cả các chất kích thích bị cấm sử dụng trong thi đấu thể thao, bất kể là chuyên nghiệp hay là nghiệp dư. Hiện nay, doping có 3 dạng phổ biến. Thứ nhất là doping máu, là việc vận động viên sử dụng các chất kích thích như là ESP, NESP nhằm tăng cường vận chuyển oxy qua hồng cầu và đẩy mạnh sự tuần hoàn của máu, từ đó giúp tăng cường sức mạnh và tốc độ của cơ bắp. Thứ hai là doping cơ, là quá trình sử dụng các chất kích thích tự sản sinh hormone trong cơ thể để tăng cường sức mạnh của cơ bắp như là hormone peptide, EPO, trimetazidine. Thứ ba là doping thần kinh, là việc sử dụng các chất kích thích tác dụng ngăn chặn, điều khiển và phản hồi của neuron thần kinh cơ bắp đến não. Vì vậy, hệ cơ bắp không bắt buộc phải nghỉ khi mệt. Ngoài ra, còn một số chất doping phổ biến đáng kể như là chất kích thích promanta, caffeine, các chất giảm đau, morphine, methadone hay là các chất đồng hóa, chất lợi tiểu. Như mình đã nói ở trên, doping là chất kích thích và có tác dụng làm tăng khả năng hoạt động của cơ thể. Ngay cả trong trạng thái mệt mỏi nhất, doping đều là những chất có khả năng đẩy nhanh cái tốc độ tuần hoàn máu để tăng cường khối lượng máu chảy về tim. Việc sử dụng doping là một trong những cái biện pháp tinh vi để tăng cái lượng hồng cầu trong máu, do tế bào hồng cầu chứa oxy để cung cấp cho máu, giúp máu lưu thông tốt hơn. Vì vậy, khi tăng cường hồng cầu vào máu sẽ giúp cơ thể hoạt động nhanh hơn, mạnh hơn và có khả năng chịu đựng mệt mỏi, đau đớn một cách phi thường. Chính vì những nguyên nhân trên mà doping luôn luôn bị cấm sử dụng trong thi đấu thể thao, nhằm để đảm bảo tính công bằng cho các vận động viên. Hơn nữa, việc sử dụng doping còn gây ra rất là nhiều tác dụng phụ nghiêm trọng cho cơ thể, một số còn gây ảnh hưởng trực tiếp đến tính mạng của vận động viên. Hầu hết tất cả những vận động viên đều hiểu và biết được những tác hại mà doping có thể gây ra. Tuy nhiên, vì thành tích, vì những áp lực đè nặng mà họ có thể bất chấp và luôn tìm cách để sử dụng chất này trong thi đấu. Dưới đây là những biến chứng và tác hại có thể gặp khi sử dụng doping. Thứ nhất là làm yếu cơ, to các đầu chi. Khi sử dụng doping sẽ kích thích cơ thể sản sinh ra hormone, nội tiết tố tăng trưởng trong cơ thể giúp tăng sức bền và sự dẻo dai cho các vận động viên. Tuy nhiên, về lâu dài nó sẽ làm yếu cơ và phình to các đầu ngón tay, ngón chân hoặc là gây ra bệnh tiểu đường. Thứ hai là làm rối loạn, biến đổi hormone giới tính. Thực tế, doping giống như là những chất kích thích đều làm tăng cái nội tiết tố nam trong cơ thể. Do đó, trong trường hợp các vận động viên nữ sử dụng sẽ khiến cho cơ thể biến đổi nam hóa. Một số biểu hiện đáng chú ý là giọng nói trầm lại, mọc râu, nổi mụn, rối loạn kinh nguyệt. Mặt khác, nếu vận động viên nam sử dụng lại có xu hướng nữ hóa như là teo tinh hoàng, chất lượng tinh binh bị giảm sút hoặc là nghiêm trọng có thể là gây ra liệt dương. Thứ ba là gây ra hội chứng run rẩy. Bản chất của doping là chất kích thích giúp cơ thể trở nên cường tráng, tăng cường sự dẻo dai, bền bỉ trong một thời gian nhất định. Tuy nhiên, đã có nhiều nghiên cứu chỉ ra rằng doping có thể gây ra hội chứng run rẩy chân tay hay là hồi hộp, suy nghĩ nhiều, dẫn đến thiếu ngủ, gây suy nhược cơ thể. Thứ tư là gây tán huyết, sốt, mẩn ngứa. Việc tăng cường oxy trong máu của các chất ESP hay là NESP trong doping chính là nguyên nhân gây ra tình trạng tắc nghẽn mạch máu, ảnh hưởng nghiêm trọng đến tính mạng. Chính vì vậy, các vận động viên khi sử dụng doping có thể bị tán huyết, sốt, nổi mẩn ngứa, hen suyễn, nhiễm khuẩn gan. Cuối cùng cũng là nguy hiểm nhất là sẽ gây ra suy thận và ung thư gan. Việc lạm dụng và thường xuyên sử dụng doping là một trong những tác nhân gây ra tình trạng giữ muối trong cơ thể, mang lại tác động xấu cho các cơ quan nội tạng. Đây là nguyên nhân chính gây ra những bệnh suy thận, suy gan, ung thư gan. Có bạn sẽ thắc mắc là ban tổ chức thể thao làm thế nào để phát hiện ra các vận động viên sử dụng doping? Thì ai cũng biết là việc sử dụng doping trong thi đấu thể thao là một hành vi gian lận và đáng bị loại trừ. Tuy nhiên hiện nay chưa có kỹ thuật hay là biện pháp tối ưu nào có thể kiểm tra doping cho tất cả các chất kích thích, vì mỗi chất khác nhau cần dùng một cách xét nghiệm riêng biệt. Do đó, việc kiểm tra doping với các vận động viên thể thao là vấn đề vẫn rất nan giải và phức tạp. Hiện nay có 2 phương pháp kiểm tra doping phổ biến là lưu mẫu máu và xét nghiệm lại. Tuy nhiên, các phương pháp này chỉ phát hiện được chất doping có sẵn trong phòng thí nghiệm. Còn trong trường hợp phát hiện ra một chất doping nào đó mà trước đây chưa có, thì các phòng thí nghiệm sẽ phải tiến hành xét nghiệm lại mẫu máu đã được lưu trữ của các vận động viên. Thủ thuật sử dụng doping của các vận động viên ngày càng tinh vi hơn. Cùng với đó, các loại thuốc doping cũng được điều chế khéo léo để tránh bị phát hiện bởi các xét nghiệm thông thường. Do đó, để tìm ra cách phát hiện vận động viên sử dụng doping vẫn hết sức phức tạp. Mặc dù sử dụng doping có nguy cơ gây hại cao cho sức khỏe, song hiện tượng này vẫn rất phổ biến trên thế giới do các vận động viên phải chịu sức ép thành tích quá lớn. Trong một cuộc điều tra tại Pháp, 80% số vận động viên được hỏi cho biết là họ sẵn sàng sử dụng doping nếu việc này chắc chắn dẫn họ đến ngôi vị quán quân trong các giải đấu châu Âu. Vinh quang nào cũng phải đánh đổi bằng máu và nước mắt, còn gian lận chỉ là biện pháp tạm thời, chưa kể phải đánh đổi bằng sức khỏe lâu dài. Hãy comment chia sẻ ý kiến về vấn đề này các bạn nhé. Cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu các bạn cảm thấy hay và hữu ích thì đừng ngần ngại đăng ký kênh một video, like và chia sẻ một video, chỉ một video mà thôi các bạn nhé.